Tony xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay là một ngày thật đặc biệt với Tony, cũng là một ngày thật đặc biệt với cái kênh YouTube của chúng ta. 100.000 người đăng ký, 100.000 sub, một cái con số mà khi mà tôi mới làm video, mới thành lập cái kênh YouTube thì tôi chưa bao giờ dám nghĩ là mình sẽ đạt được. Mỗi một lượt đăng ký, mỗi một lượt like, mỗi một bình luận, dù là ủng hộ hay là phản biện, đều đã góp phần tạo nên cái hành trình này. Tony biết có những chủ đề mình làm ra không phải ai cũng thích, có những người rất ủng hộ và cũng có người phản đối. Nhưng mà đối với tôi, chỉ cần các bạn phản biện bằng cái sự tôn trọng và góp ý mang cái tính xây dựng thì tôi luôn lắng nghe và trả lời tất cả bình luận. Vì tôi hiểu chúng ta đến từ nhiều nơi, nhiều góc nhìn khác nhau, nhưng chúng ta đều có chung một cái lý do là muốn chia sẻ, muốn kết nối, muốn hiểu nhau hơn. Vậy nên hôm nay để kỷ niệm cái cột mốc 100.000 sub, tôi không chỉ muốn nói lời cảm ơn mà tôi còn muốn mời các bạn cùng tôi ăn một cái bữa thật ngon. Đây, ngay sau lưng tôi là cái quán Chen Cancun, hấp thủy nhiệt Hồng Kông. Với Tony, đây là cái quán ngon nhất Việt Nam. Nghe thì có vẻ to tát vậy thôi, nhưng cái lý do đơn giản lắm. Vì mỗi lần ăn ở đây, tôi cảm thấy cái cơ thể mình khỏe khoắn, nhẹ nhàng hẳn ra. Không chiên, không xào, không dầu mỡ. Tất cả đều được hấp thủy nhiệt, giữ trọn cái hương vị và dinh dưỡng. Ăn xong không thấy nặng bụng, mà ngược lại cảm giác như vừa được nạp pin cho cơ thể. Nhưng tôi cũng biết khẩu vị của mỗi người một khác. Có thể tôi nói ngon nhất Việt Nam, nhưng bạn ăn và sẽ thấy cũng được thôi. Và đó chính là cái điều thú vị. Ẩm thực là để trải nghiệm, để so sánh, để trò chuyện. Cái quán hấp thủy nhiệt Hồng Kông này đó quý vị, là có hầu hết ở các cái siêu thị lớn ở Sài Gòn, rồi ở khắp tỉnh luôn. Ở Sài Gòn có rất là nhiều, trong mấy cái mall lớn, mấy cái siêu thị lớn là đều có cái chi nhánh. Rồi bây giờ mời quý vị cùng Tony đi vào ăn thôi. Và đây là trước quán. Quán này nó đông khách lắm cho nên Tony phải scan trước rồi ngồi chờ đợi khoảng nửa tiếng sau mới có bàn. Thật ra đó, Tony làm YouTube cũng được một thời gian rồi. Cái video mà được xem nhiều nhất hơn 1 triệu view chính là cái video tôi chia sẻ cảm nhận khi mà trở về Việt Nam sau hơn 30 năm xa quê. Cái video đó tôi chia sẻ thật sự, đó là thật sự cái cảm xúc của tôi. Vì cái lần đó tôi chỉ về Việt Nam khoảng có 3 tuần thôi, sau một cái thời gian dài không có về. Cho nên khi mà về một cái thời gian ngắn đó, nên cái cảm xúc nó thật lắm, nó dồn dập, nó sâu lắng. Ngay cái lúc mà bước xuống cái phi trường Tân Sơn Nhất, tôi đã thấy mắt mình nó cay cay, không kìm được nước mắt luôn. Bao nhiêu ký ức, bao nhiêu hình ảnh, bao nhiêu mùi hương vị của quê nhà, tất cả ùa về trong một lúc, làm cho tôi xúc động, rất là xúc động vào cái khoảnh khắc đó. Còn cái lần này tôi đã sống ở Việt Nam hơn 2 năm rồi. Tất nhiên khi mà sống lâu thì mình sẽ thấy nhiều cái góc khuất, nhiều cái vấn đề mà lúc về chơi ngắn ngủi mình không có để ý. Tony cũng từng chia sẻ cái điều đó trong những video trước đây. Nhưng hôm nay là cái ngày vui cho nên Tony không nhắc lại đâu. Ngày vui thì mình nên nói chuyện vui. Những cái câu chuyện Tony kể trên kênh của mình, có chuyện tôi tận mắt chứng kiến, có chuyện do bạn bè, người thân rồi trải qua rồi kể lại. Nhưng cái điểm chung là đều là chuyện thật. Tôi chỉ dùng cái cách kể của mình theo cái lối văn tự sự, sắp xếp để tạo cái cảm xúc, để đưa khán giả đi qua từng cái cung bậc cảm xúc khác nhau, như là mình đang xem một cái cuốn tiểu thuyết hay là xem một cái bộ phim nào đó. Tony rất là mê văn chương từ hồi đi học ở Việt Nam. Qua Mỹ rồi bắt đầu mình học bằng tiếng Anh, nhưng cái máu thích viết, thích kể chuyện vẫn còn đó. Mỗi khi mà tôi dựng video thì tôi luôn suy nghĩ làm sao để cái câu chuyện không chỉ là kể lại mà còn là có kịch tính, có cao trào, có nút thắt, nút mở, để người xem vừa nghe vừa hình dung ra được cả cái khung cảnh của một cái câu chuyện
nó mang lại. Và quan trọng nhất, tôi luôn muốn kể mỗi cái câu chuyện á, mà làm sao nó mang lại một cái thông điệp ý nghĩa nào đó, một cái thông điệp nhân văn, một điều gì đó để chúng ta soi lại, để chúng ta học hỏi rồi sống tốt hơn, sống tử tế hơn. Còn bây giờ thì để mà tôi đi sẽ ăn một cái món này nha. Thôi bây giờ mình ăn rồi tôi đi chia sẻ từng cái món ăn nha quý vị ha. Nhìn cái bánh này ngon không quý vị ha? Cái bánh này nhìn theo cái dáng, cái cách trình bày á, thì nó giống như cái bánh cuốn tôm Hồng Kông. Lớp ngoài á, là hình như là bột gạo pha với bột năng, tráng mỏng rồi hấp cho nó mềm. Rồi bên trong á, là cái nhân là tôm băm, cho nên nó giữ cái vị ngọt rất là tự nhiên, ăn rất là ngon. Và thường ở trên bà con thấy cái đỏ đỏ đó là có kỷ tử để tạo cái màu đỏ nổi bật và tăng cái giá trị dinh dưỡng. Thì cái này món ăn này mình ăn đơn giản lắm, chấm với lại nước tương pha hoặc là cái nước chấm đặc trưng của quán là xong. Đây là món bò hấp khổ qua, một cái món ăn thanh mát và bổ dưỡng. Thịt bò được thái mỏng, hấp chín vừa tới để mà giữ cái vị ngọt và cái độ mềm. Khổ qua đem lại cái vị đắng nhẹ, giúp cân bằng cái hương vị và kích thích vị giác. Khi ăn thì quý vị chỉ cần chấm cái miếng bò nóng hổi vào nước chấm đậm đà của quán, cảm nhận cái sự hòa quyện giữa cái vị ngọt của thịt, vị đắng thanh của khổ qua và cái vị mặn cay của nước chấm. Món kế tiếp Tony cũng rất thích là rau củ hấp thủy nhiệt, gồm cải xanh, bí và nấm tươi, được đặt trong cái khay hấp với cái nắp kín giữ nhiệt. Phương pháp này giúp rau chín đều, giữ nguyên cái màu sắc, độ giòn và cái hương vị tự nhiên. Khi ăn thì bạn có thể chấm kèm với cái nước sốt đặc trưng để tăng thêm cái vị đậm đà mà vẫn bảo đảm cái thanh mát và tốt cho sức khỏe. Cái món kế tiếp là tàu hũ ki cuộn nhân tôm thịt hấp. Một cái món vừa thanh đạm vừa giàu dinh dưỡng. Lớp ngoài là tàu hũ ki mềm, thơm mùi đậu nành, ôm trọn cái phần nhân tôm thịt ngọt và béo bên trong. Khi hấp chín, tàu hũ ki thấm vị từ nhân, tạo cái cảm giác vừa dai vừa mềm. Món ăn này nóng, chấm cùng cái nước sốt đậm đà sẽ cảm nhận rõ cái sự hòa quyện giữa cái hương đậu thơm và cái vị ngọt của hải sản. Tony mời bà con nha. Trời ơi ngon quá. Ngon quá bà con ơi. Món này ngon thiệt ha, nó hơi nóng nhưng mà ngon. Bà con nhìn thấy á, cái bạn mà waiter phục vụ á, luôn luôn là quậy cái cháo mỗi cái món ăn. Một chút Tony sẽ chia sẻ cái món cháo đặc biệt này nhé. Đây là cái món kế tiếp, là cái món mướp. Rồi ở trên á, bà con thấy á, là cũng là cái nhân tôm thịt nha, với lại kỷ tử. Đây là một cái món ăn thanh mát và giàu dinh dưỡng. Mướp thì họ cắt khoanh rồi bỏ ruột, rồi để thịt nhân tôm ở trên. Rồi khi mà hấp chín á, thì cái mướp mềm ngọt hòa cùng cái vị béo ngọt của cái nhân. Trên mỗi miếng còn được điểm thêm một hạt kỷ tử, tạo cái vị thanh nhẹ và màu sắc bắt mắt. Món này ăn nóng chấm cùng với cái nước sốt đậm đà sẽ rất là tròn vị. Và đây cuối cùng, món cháo hấp thủy nhiệt đặc biệt được đặt ngay dưới cái lò hấp trong suốt cái bữa ăn. Khi mà các món rau, củ, thịt, hải sản ở tầng trên chín, tất cả tinh túy và dưỡng chất sẽ theo cái hơi nước thấm xuống nồi cháo bên dưới. Nhờ đó cháo có cái vị ngọt thanh tự nhiên, không cần thêm gia vị gì hết. Điểm đặc biệt là trứng bắc thảo béo ngậy. Món cháo trở nên đậm đà và ấm bụng. Chỉ cần rắc chút muối, tiêu là đã đủ trọn vị, khiến mình ăn mình sẽ nhớ mãi. Và đây là cái bill tính tiền, tổng cộng 612.000, thì khoảng chừng 20 mấy đô la. Quý vị và các bạn ơi, hôm nay thật sự là một ngày đặc biệt. 100.000 lượt đăng ký, 100.000 trái tim đã bấm nút theo dõi kênh YouTube của Tony. Con số này không chỉ là cột mốc mà còn là minh chứng cho cái sự đồng hành, ủng hộ và yêu thương của quý vị và các bạn suốt thời gian qua. Tony biết mỗi người đến với kênh có lý do riêng. Có người thích nghe những cái câu chuyện, có người thích trải nghiệm ẩm thực, và cũng có người đơn giản chỉ muốn tìm thấy chút gì đó ấm áp, chân thật.
Vì vậy, hôm nay Tony chọn vào cái quán Chan Cancun, nơi mà theo cảm nhận cá nhân là ngon nhất Việt Nam. Không phải vì sang trọng, cầu kỳ, mà vì tất cả món ăn ở đây đều được hấp thủy nhiệt, không chiên, không xào, không dầu mỡ. Ăn xong thấy cơ thể nhẹ nhàng, khỏe khoắn như được nạp thêm năng lượng tích cực. Ngồi đây, ăn từng món rồi kết lại bằng cái chén cháo ngọt thanh. Tony cảm thấy mình may mắn, không chỉ vì được thưởng thức bữa ăn ngon, mà còn vì được chia sẻ khoảnh khắc này với tất cả mọi người. Một lần nữa, Tony Trần xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất. Cảm ơn quý vị vì đã đồng hành, đã xem, đã bình luận, đã góp ý, dù là khen hay chê, tất cả đều đáng trân trọng. Chúc quý vị và các bạn luôn nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Xin chào, tạm biệt.